Một trong những vấn đề của phát hiện đối tượng, như bạn đã học, là thuật toán của bạn có thể tìm thấy nhiều phát hiện của cùng một đối tượng. Vì vậy, thay vì phát hiện một đối tượng chỉ một lần, nó có thể phát hiện đối tượng đó nhiều lần. Non-max suppression là một cách để bạn đảm bảo rằng thuật toán của bạn chỉ phát hiện mỗi đối tượng một lần. Hãy xem qua một ví dụ. Giả sử bạn muốn phát hiện người đi bộ, ô tô và xe máy trong hình ảnh này. Bạn có thể đặt một lưới lên trên hình ảnh này. Và đây là một lưới 19 x 19. Bây giờ, về mặt kỹ thuật, chiếc xe này chỉ có một điểm giữa, vì vậy nó chỉ nên được gắn cho một ô lưới, và chiếc xe bên trái cũng chỉ có một điểm giữa. Vì vậy, về mặt kỹ thuật, chỉ một trong những ô lưới đó sẽ dự đoán rằng có một chiếc xe. Trong thực tế, bạn đang chạy một thuật toán phân loại và định vị đối tượng cho mỗi một trong các ô lưới này. Vì vậy rất có thể ô lưới này có thể nghĩ rằng trung tâm của chiếc xe nằm trong đó, và ô này cũng vậy, và ô này cũng vậy. Và đối với chiếc xe bên trái, có thể không chỉ hộp này. Nếu đây là một hình ảnh thử nghiệm mà bạn đã thấy trước đây, không chỉ hộp đó có thể quyết định rằng nó đã tìm thấy một chiếc xe, có thể hộp này, và có thể những hộp khác cũng sẽ nghĩ rằng chúng đã tìm thấy một chiếc xe. Vì vậy, hãy xem qua một ví dụ về cách non-max suppression sẽ hoạt động. Vì vậy, do bạn đang chạy thuật toán phân loại và định vị hình ảnh trên mỗi ô lưới, trên 361 ô lưới, có thể nhiều ô trong số đó sẽ giơ tay. PC của tôi, xác suất tôi nghĩ rằng có một đối tượng trong đó là lớn, thay vì chỉ có 2 trong số các ô lưới trong số 19 bình phương, hoặc 361, nghĩ rằng chúng đã phát hiện một đối tượng. Vì vậy, khi bạn chạy thuật toán của mình, bạn có thể nhận được nhiều phát hiện của mỗi đối tượng. Vậy non-max suppression làm gì là dọn dẹp các phát hiện này? Vì vậy, cuối cùng chúng chỉ có một phát hiện cho mỗi xe, thay vì nhiều phát hiện cho mỗi xe. Vì vậy, cụ thể, những gì nó làm là trước tiên nó xem xét xác suất liên quan đến mỗi phát hiện này. Mặc dù có một số chi tiết bạn sẽ học được trong bài tập lập trình của tuần này, thực ra là PC x C1 hoặc C2 hoặc C3, nhưng bây giờ hãy cứ nói đó là PC với xác suất phát hiện. Và trước tiên nó lấy cái lớn nhất, trong trường hợp này là 0.9, và nói đó là phát hiện đáng tin cậy nhất của tôi. Vì vậy hãy làm nổi bật nó. Tôi chỉ nói rằng tôi đã tìm thấy một chiếc xe ở đó. Sau khi làm điều đó, phần non-max suppression sau đó sẽ xem xét tất cả các hình chữ nhật còn lại, và tất cả những hình chữ nhật có độ chồng lấp cao, có IOU cao, với hình chữ nhật mà bạn vừa xuất ra, sẽ bị loại bỏ. Vì vậy, hai hình chữ nhật đó, với 0.6 và 0.7, cả hai đều chồng lấp rất nhiều với hình chữ nhật màu xanh nhạt. Vì vậy, bạn sẽ loại bỏ chúng, làm tối chúng để cho thấy rằng chúng đang bị loại bỏ. Tiếp theo, bạn đi qua các hình chữ nhật còn lại, và tìm hình chữ nhật có xác suất cao nhất, PC cao nhất. Trong trường hợp này là hình chữ nhật này với 0.8. Vì vậy, hãy cam kết với điều đó và chỉ nói, ồ, tôi đã phát hiện một chiếc xe ở đó. Và sau đó phần non-max suppression là loại bỏ bất kỳ hình chữ nhật nào khác có IOU cao. Vì vậy, bây giờ mọi hình chữ nhật đã được tô sáng hoặc làm tối. Và nếu bạn chỉ loại bỏ các hình chữ nhật bị tối, bạn chỉ còn lại những hình được tô sáng. Và đây là hai dự đoán cuối cùng của bạn. Đây là non-max suppression. Và non-max có nghĩa là bạn sẽ xuất ra các phân loại xác suất tối đa của mình, nhưng loại bỏ những phân loại gần đó không phải là tối đa. Vì vậy, đó là lý do cho cái tên non-max suppression. Vì vậy, hãy xem xét chi tiết của thuật toán. Đầu tiên, trên lưới 19 x 19 này, bạn sẽ nhận được một khối lượng đầu ra 19 x 19 x 8. Mặc dù đối với ví dụ này, tôi sẽ đơn giản hóa nó để nói rằng bạn chỉ đang thực hiện phát hiện xe hơi. Vì vậy, hãy loại bỏ C1, C2, C3 và giả vờ cho slide này rằng mỗi đầu ra cho mỗi 19 x 19. Vì vậy, cho mỗi 361 là 19 bình phương, cho mỗi 361 vị trí, bạn nhận được một dự đoán đầu ra như sau. Đó là xác suất có một đối tượng, và sau đó là hộp giới hạn. Và nếu bạn chỉ có một đối tượng, không có dự đoán C1, C2, C3, chi tiết về những gì xảy ra nếu bạn có nhiều đối tượng, tôi sẽ để lại cho bài tập lập trình mà bạn sẽ thực hiện vào cuối tuần này. Bây giờ, để thực hiện non-max suppression, điều đầu tiên bạn có thể làm là loại bỏ tất cả các hộp hoặc loại bỏ tất cả các dự đoán.
Tất cả các hộp giới hạn có PC nhỏ hơn hoặc bằng một ngưỡng nào đó, giả sử 0.6. Vì vậy, chúng ta sẽ nói rằng, trừ khi bạn nghĩ rằng có ít nhất 0.6 cơ hội có một đối tượng ở đó, hãy loại bỏ nó. Vì vậy, điều này mô tả tất cả các hộp đầu ra xác suất thấp. Vì vậy, cách suy nghĩ về điều này là đối với mỗi 361 vị trí, bạn xuất ra một hộp giới hạn cùng với xác suất hộp giới hạn đó là một hộp tốt. Vì vậy, chúng ta sẽ loại bỏ tất cả các hộp giới hạn được gắn xác suất thấp. Tiếp theo, trong khi có bất kỳ hộp giới hạn nào còn lại mà bạn chưa loại bỏ hoặc xử lý, bạn sẽ liên tục chọn hộp có xác suất cao nhất với PC cao nhất và sau đó xuất nó ra như một dự đoán. Vì vậy, đây là một quá trình trên slide trước của việc lấy một trong các hộp giới hạn và làm cho nó có màu sáng hơn. Vì vậy, bạn cam kết xuất nó ra như một dự đoán rằng có một chiếc xe ở đó. Tiếp theo, sau đó bạn loại bỏ bất kỳ hộp còn lại nào. Vì vậy, bất kỳ hộp nào bạn chưa xuất ra dưới dạng dự đoán và chưa bị loại bỏ trước đó. Vì vậy, loại bỏ bất kỳ hộp còn lại nào có độ chồng lấp cao, có IOU cao với hộp mà bạn vừa xuất ra trong bước trước. Vì vậy, bước thứ hai này trong vòng lặp while là khi trên slide trước, bạn sẽ làm tối bất kỳ hộp giới hạn còn lại nào có độ chồng lấp cao với hộp giới hạn mà chúng ta vừa làm sáng hơn, mà chúng ta vừa làm nổi bật. Và vì vậy, bạn tiếp tục làm điều này trong khi vẫn còn bất kỳ hộp nào còn lại mà bạn chưa xử lý cho đến khi bạn đã lấy từng hộp và xuất nó ra dưới dạng dự đoán hoặc loại bỏ nó vì có quá nhiều sự chồng chéo hoặc IOU quá cao với một trong những hộp mà bạn vừa xuất ra dưới dạng vị trí dự đoán cho một trong những đối tượng được phát. Tôi đã mô tả thuật toán chỉ sử dụng một đối tượng duy nhất trên slide này. Nếu bạn thực sự cố gắng phát hiện 3 đối tượng, chẳng hạn như người đi bộ, ô tô và xe máy, thì vector đầu ra sẽ có thêm 3 thành phần. Và hóa ra điều đúng đắn cần làm là thực hiện non-max suppression 3 lần một cách độc lập, một lần trên mỗi lớp đầu ra. Nhưng chi tiết về điều đó tôi sẽ để lại cho bài tập lập trình của tuần này, nơi bạn sẽ tự mình thực hiện điều đó, nơi bạn sẽ tự mình thực hiện non-max suppression trên nhiều lớp đối tượng. Vậy là xong phần non-max suppression. Và nếu bạn thực hiện thuật toán phát hiện đối tượng mà chúng tôi đã mô tả, bạn thực sự sẽ nhận được kết quả khá tốt. Nhưng trước khi kết thúc phần thảo luận của chúng ta về thuật toán YOLO, có một ý tưởng cuối cùng tôi muốn chia sẻ với bạn. Điều này làm cho thuật toán hoạt động tốt hơn nhiều. Đó là ý tưởng sử dụng các hộp neo. Hãy chuyển sang video tiếp theo.